放在归途，冷了酸梅寒堆，苦守淡淡醉美。ngày nào xa khi dân bước trong phong sương, từng bầy én tung bay muôn ngàn hương. Dừng đây lời cũ nghe tiếng tiều trong gió thu, phương hoa lên khúc nhạc thơ, tâm hồn ta lắng buồn mơ. Tới đây từ xưa gió êm em đưa áng mây trôi tới xa xôi phút nơi sau đồi. Quán tranh rượu trượt chốn đây vô liêu nhắc cho ta biết bao nhiêu gian sự yêu kia. Tiếng ta xa xa lắng trong bao la với tiếng thu khẽ rung lên trong chiều gió. Đã bao năm qua sống nơi phiên xa về phương cũ thành dừng bước chân giang hồ. Lời chốn xưa của các anh chị ở nơi đây, và hôm nay các anh chị quay lại nơi chốn xưa, chúng ta kỷ niệm dừng bước giang hồ. Ok, kế tiếp.